Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với T2 YouTube channel. Bây giờ đã là tháng 9 và đã có một tin rất là vui dành cho các tín đồ thời trang thế giới. Đó chính là Hiệp hội Thời trang Pháp đã công bố những cái lịch diễn chính thức của tuần lễ thời trang Paris Fashion Week của mùa Spring Summer 2021. Có thể nói đây chính là một cái bắt đầu khởi nguồn của một cái mùa thời trang mà hậu Covid đấy mọi người ạ. Tại vì tất cả sẽ thay đổi. Đến thời điểm này thì Hiệp hội Thời trang Pháp cũng vẫn chưa ra được cái lịch diễn chính thức đâu. Mới chỉ có ngày là từ ngày 28 tháng 9 cho đến ngày 6 tháng 10 năm nay cho cái tuần lễ Spring Summer 2021 thôi. Chứ còn ai nhà nào diễn thời gian nào thì vẫn chưa được công bố. Đấy là điều đương nhiên, bởi vì thực ra là thậm chí là các nhà mốt còn chưa biết là sẽ diễn ra như thế nào, có bao nhiêu khách mời, rồi là sẽ diễn ở đâu này kia. Nói chung là tất cả về cái vấn đề tổ chức nó còn phụ thuộc rất nhiều về cái tình hình dịch tễ. Tuy nhiên cái câu chuyện về những cái sự thay đổi đó ấy, thì đối với chúng ta ấy, dưới góc nhìn của những người yêu thời trang như chúng ta ấy, thì nó không quan trọng bằng cái việc mà những cái nhà mốt tiếp tục trình diễn những cái bộ sưu tập thật sự là độc đáo, đúng không? Thì cái video này là một trong những cái video đầu tiên trong cái chuỗi những cái video về Paris Fashion Week của mình. Tại sao phải làm một chuỗi? Bởi vì thực ra là một video không thể nói rõ hết được. Bởi vì nó là một cái sự kiện, Paris Fashion Week là một cái sự kiện mà có thể nói rằng là bao quanh nó, xung quanh nó là tất cả những cái gì đang diễn ra trong ngành thời trang thế giới các bạn ạ. Mình nói là Paris Fashion Week thôi nhá, nhưng mà bên cạnh đó thì có New York Fashion Week, London Fashion Week và Milan Fashion Week, là 4 tuần lễ thời trang mà trụ cột và nổi tiếng nhất thế giới từ trước đến giờ. Tuy nhiên không cần phải nói nhiều thì Paris vẫn giữ cái vị trí độc tôn của ngành thời trang thế giới. Nói về các tuần lễ thời trang thế giới thì chúng ta đều biết rằng là 2 mùa 1 năm, các nhà mốt sẽ lần lượt giới thiệu bộ sưu tập của mình trong các tuần lễ thời trang. Trước đây như thường lệ thì sẽ bắt đầu bằng New York Fashion Week, tiếp theo đó là đến London Fashion Week, Milan Fashion Week và sau cùng chốt sổ là Paris Fashion Week. Và có thể nói rằng là Paris Fashion Week ý, là một cái tuần lễ thời trang dài nhất thế giới. Nói chung là 4 cái Big Four này ý, thì Paris Fashion Week vẫn là quan trọng nhất. Và có một điều đặc biệt nữa ở Paris Fashion Week, đó chính là tuần lễ Haute Couture. Thì cái video clip này mình sẽ nói về tuần lễ Haute Couture. Sau đó các video clip sau thì mình sẽ dần dần chia sẻ với các bạn nhiều hơn về những cái chuyện xung quanh của tuần lễ thời trang Paris Fashion Week các bạn nhé. Thì tại Paris có đến 6 tuần lễ thời trang thôi các bạn ạ. Đó là một điều đặc biệt. Một năm 2 mùa thì có tuần lễ thời trang dành cho menswear và womenswear, như vậy đã là 4 tuần lễ rồi. Còn tiếp theo đó chính là 2 tuần lễ dành cho haute couture. Thì có thể nói rằng là riêng ở Pháp ấy thì cứ tính trung bình là cứ 1 tháng rưỡi 2 tháng lại có một tuần lễ thời trang, đúng không các bạn? Thở không kịp nữa là theo tuần lễ thời trang rồi, đúng không? Thì ready to wear là gì và haute couture là gì thì hiểu nôm na như này các bạn này. Ready to wear ấy, là những cái sản phẩm mà các bạn mặc hàng ngày, mặc luôn được ngay, đúng không? Còn haute couture ấy thì nó nghiêng về những cái sản phẩm đồ dạ hội này, đồ cao cấp làm bằng tay này, suộc mesure, tức là made to order, evening, rồi là Met Gala, bla bla, là tất cả những cái gì mà nhóng nhánh sang chảnh ở trên sân khấu ấy thì nó thuộc vào dòng couture. Còn dòng ready to wear ấy, thì nói nôm na nó là những cái đồ mà chúng ta hay mặc hàng ngày, những cái đồ mà người ta tiện dụng đấy. Còn cái cụm từ haute couture ấy, thì các bạn thấy rằng là nó không được dịch sang tiếng Anh, đúng không? Bởi vì bản chất haute couture là một từ Pháp và chỉ dành cho thời trang tại Pháp mà thôi. Thế nhưng có lẽ là cái cụm từ này cũng như là cái định nghĩa của dòng thời trang haute couture ấy thì ngày càng bị lợi dụng, bị bóp méo đi theo những cái mục đích truyền thông không lành mạnh. Có quá nhiều nhà thiết kế, nhà may được gọi là couture house thì lại tự vỗ ngực nhận mình là sáng tạo ra những cái sản phẩm haute couture. Thậm chí có lẽ chính bản thân họ cũng không định hình nổi cái từ haute couture có nghĩa là như thế nào. Mình có thể dám chắc và khẳng định với các bạn rằng là cái từ haute couture là một từ, một danh xưng được bảo vệ bởi luật pháp quốc tế. Tức là cái từ này, haute couture này, nó đã được Hiệp hội Thời trang Pháp đăng ký bản quyền. Và chỉ có một số ít những cái nhà may, nhà thiết kế, nhà mốt được sử dụng cái danh xưng này mà thôi. Và cái danh xưng này sẽ do chính Hiệp hội Thời trang Pháp là Fédération de la Couture et de la Mode quyết định. Và người đứng đầu của hiệp hội này từ năm 2019 đó chính là Ralph Toledano. Cái tên này chắc các bạn nghe cũng hơi quen quen đúng không? Couture trong tiếng Pháp là chỉ tất cả những cái gì liên quan đến may vá, thêu thùa,
thời trang, thiết kế, tất cả những cái gì mà bằng tay liên quan đến cái sự may vá bằng tay được xếp vào trong cái phần couture. Haut đi kèm với cả la couture là một cái giống cái nên trở thành haute, có nghĩa là tất cả những cái gì mà cao cấp nhất ở trên bề mặt cao cấp. Thì cái từ haute couture này sẽ chỉ những cái sản phẩm may đo với cái sự tỉ mỉ, cái sự cao cấp, cái sự tinh tế, và tất cả những cái quality đó phải được chấp nhận và được vinh danh bởi Hiệp hội Thời trang Pháp. Vậy cho nên là xin những cái người mà đã vô tình hay là cố ý sử dụng cái từ haute couture này một cách bừa bãi thì hãy trả lại cái sự trong sáng, trả lại cái vị trí của haute couture. Còn các cái sản phẩm của các bạn ấy vẫn là dòng couture chứ đừng gọi nó là haute couture, để tránh nhầm lẫn với vị trí danh giá mà ngành thời trang thế giới dành tặng cho những cái thương hiệu xứng đáng mọi người nhé. Nói về lịch sử của dòng thời trang couture thì có thể nói rằng đây chính là cội nguồn, là gốc gác của thời trang các bạn ạ. Các bạn có thể tìm đọc ngay ở trên Wikipedia, mà nhất là cái Wikipedia của Pháp nha. Các bạn viết mỗi chữ haute couture là các bạn ra được rất nhiều những cái thông tin khá là đầy đủ và kỹ lưỡng. Phải nói là không phải tự nhiên ý mà Pháp trở thành cái nôi của ngành thời trang thế giới đâu các bạn ạ. Ngành thời trang chính thức được bắt đầu vào cái thời kỳ của vua Louis thứ 14 tại Pháp. Tại cái thời điểm đó ấy, thì thời trang đúng là chỉ dành cho giới quý tộc mà thôi. Thực ra thì cũng đúng, bởi vì chỉ có giới quý tộc mới có thời gian, mới có tiền bạc mà spend vào những cái thứ gọi là phù phiếm đấy mà thôi. Còn đối với những cái tầng lớp khác của cái thời bấy giờ ấy thì người ta quan trọng nhất là về sức khỏe, là về ăn uống. Chứ còn thời trang thì thực sự là rất là phù phiếm. Thì ngay sau khi mà có sự giao thông giữa các nước bằng tàu thủy ấy, thì ngay lập tức lúc đó các cái giới quyền quý, những cái giới công tước, bá tước sang chảnh các nước là đổ dồn về Paris để đi shopping. Thì cái khái niệm shopping bắt đầu từ đó đấy các bạn ạ. Mà nha, những cái người thợ may thời đó là hot và sang chảnh lắm nha. Mà chính có lẽ là cái sự chảnh chọe của ngành thời trang cao cấp nó bắt đầu từ cái thời đấy đấy các bạn ạ. Những cái người thợ may của hoàng gia lúc đó hot lắm nha. Họ chỉ có tiếp khách là những cái khách hàng đến với họ ấy là phải đi bằng ô tô họ mới tiếp, còn nếu không thì họ sẽ từ chối rất là khéo. Có lẽ chính cái sự chảnh chọe đấy là nó kéo dài đến tận bây giờ đấy các bạn ạ. Thế nhưng cha đẻ của haute couture thì lại không phải là một người Pháp, mà lại là một người Anh tên là Charles Frederick Worth. Thì chúng ta vẫn biết rằng là người Pháp rất giỏi trong những gì sáng tạo, nhưng mà thực ra để bán những cái sản phẩm đó, PR những cái sản phẩm sáng tạo đó thì lại là người Anh các bạn ạ. Riêng người Anh mà làm thương mại thì thôi rồi. Các bạn mà đi lởn vởn shopping ở London ấy, mà nghe mấy cái bạn sale ấy, các bạn ấy nói thì như kiểu rót mật vào tai, không mua chỉ có đường chết thôi, kiểu gì cũng sạch túi. Thế nên những cái bạn nào mà có ý định đi du học và có ý định muốn học về ngành business hay là ngành sale á, thì mình thực sự là recommend nước Anh. Vương quốc Anh thì rất là giỏi trong những cái ngành nghề đó. Quay trở lại với haute couture thì có rất ít nhà mốt cho đến thời điểm này vẫn còn dòng thời trang haute couture. Và không phải là những cái nhà mốt cao cấp nào thì cũng có cái dòng haute couture đó. Mình lấy ví dụ điển hình như Louis Vuitton hay là Hermes là hai cái thương hiệu cao cấp nhưng họ lại không có dòng haute couture. Bởi vì sao? Bởi vì cả hai cái thương hiệu này đều phát triển từ những cái thương hiệu làm vali, làm yên ngựa. Thì lấy đâu ra mà có được cái handwork của một haute couture? Vậy thì những cái điều kiện như thế nào thì mới được công nhận là một nhà mốt haute couture? Thêm vào nữa, nếu như haute couture chỉ dành cho những thương hiệu Pháp mà thôi, thế thì Elizabeth thì sao, Fendi thì sao, Versace thì sao, đúng không? Tất cả những cái câu trả lời cho những cái thắc mắc này thì mình sẽ giải thích vào cái video sắp tới. Ngoài ra mình cũng sẽ giải thích những cái khái niệm liên quan đến tuần lễ thời trang thế giới, ví dụ như là off calendar hay là official calendar. Và nếu như các bạn còn có những cái thắc mắc nào nữa thì hãy comment ở phía bên dưới, đặt những cái câu hỏi để mình có thể trả lời đúng trọng tâm mà các bạn muốn biết trong những cái video clip sắp tới nhá. Còn một điều nữa là bắt đầu từ bây giờ trở đi mình sẽ cố gắng ra 2 clip một tuần, tức là vào tối chủ nhật và tối thứ tư. Hy vọng là các bạn sẽ dành thời gian để theo dõi và tiếp tục ủng hộ mình như các bạn đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Và đặc biệt mình đã hứa rằng mình sẽ làm về Hedi Slimane thì chắc chắn mình sẽ làm về Hedi Slimane. Mình đã hứa nói về Rick Owens thì mình cũng sẽ tiếp tục làm về Rick Owens. Tuy nhiên mình rất cần cái sự ủng hộ và cổ vũ của các bạn thì mới có động lực để làm những video tiếp theo. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này. Chết, chút xíu nữa thì quên mất không công bố cái giải thưởng của giveaway lần trước. Lẽ ra ấy thì Thu phải làm livestream để công bố cái giải thưởng này.
Tuy nhiên là cái ngày hôm đó là vào mùng 2 tháng 9 mà lại là 9 rưỡi tối Việt Nam thì là 4 rưỡi giờ bên này, giờ Paris, thì mình lại có công việc đột xuất, thành ra mình không livestream với các bạn được. Thì thành thật xin lỗi các bạn. Và tiện đây thì xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn đã tham gia cái trò chơi này. Và mình hứa là cái lần sau, cái game lần sau ấy sẽ là những món quà mà nó thiết yếu hơn và nó sẽ mix hơn, tức là nhiều bạn nam có thể chơi được hơn. Bởi vì nhiều bạn nam nói rằng là chị giveaway toàn mỹ phẩm em không xài được, thì lần sau sẽ là một cái món đồ phụ kiện mà các bạn nam sẽ rất là thích, mình hứa luôn. Ok, còn bây giờ thì chúng mình sẽ quay cái số nhá. Như các bạn đã biết là thể lệ là các bạn comment cái con số may mắn của các bạn cùng với cái thời gian, cùng với Instagram của các bạn. Để cái thời gian mà các bạn comment ấy, thì vì sao? Bởi vì nếu như mà có một cái số nào quay ra mà có 3-4 bạn cùng cái con số đấy thì bọn mình sẽ chọn cái bạn mà bạn ấy comment đầu tiên. Ok, bây giờ mình bắt đầu chơi nhá. Đây là một cái app có tên là Lucky Number. Và ở đây thì các bạn có thể chơi trong cái con số từ 0 đến 99. Thì mình sẽ ấn vào đây và nó sẽ đưa ra cái con số chọn lựa mà gọi là may mắn. Và đây sẽ là người đầu tiên. Người đầu tiên được giải này sẽ là được một cái thuốc bên trong có đồ của Estée Lauder. Bây giờ mình bấm nhá các bạn nhá. Từ 0 đến 99 mình bắt đầu con số này, bấm này. Con số này là 862. Có ai 862 không? Giveaway 2000 years later. Kết quả của 862 là không có một bạn nào đánh số 862 cả. Bây giờ quay tiếp. $633. Cũng không có ai 633 cả mọi người ạ. Ghê. Tiếp tục. Con số 98. Số 98 thì có một bạn đầu tiên là bạn Linh Trần Thái Thùy. Số may mắn và bạn ấy có cái Instagram là Lina. Chúc bạn Linh Trần Thái Thùy nha, bạn Lina. Mình sẽ contact với cả bạn để gửi tặng quà cho bạn nha. Người số 2 trúng thưởng. Lại tiếp tục quay tiếp các bạn ạ. Xin lỗi các bạn vì mặt màn hình bị rơi, thành ra là vỡ nát cái tươm cả. $251. Yes, có một bạn nữa tên là bạn Dương Ánh. Instagram là Ánh Dương Rachel. Thì bạn này đã có con số may mắn 251. Chúc mừng bạn Dương Ánh nha. Còn cuối cùng, và bạn Thảo Lê là người cuối cùng nhận được cái phần quà của giveaway lần trước. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này và các bạn hãy tiếp tục chơi giveaway nhá, bởi vì lần sau sẽ là một món quà. Mình nhắc lại rồi đấy, sẽ là một món phụ kiện mà cả con trai và con gái đều thích. Được chưa? Chúc mừng ba bạn trúng thưởng. và ngay khi mà các cái món đồ đấy về đến Việt Nam thì mình sẽ contact để gửi quà ngay cho các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bisous bisous.